Thấy con đi mãi không về, Thành Cát Tư Hãn đã tự mình xuất binh tấn công Kim Quốc. Không quá 3 tháng, Yên Kinh của Kim Quốc đã bị Thành Cát Tư Hãn chiếm lấy. Chiến cục đổi thay làm Tống triều phải thay đổi thái độ với Đả Lôi và Mông Cổ. Đả Lôi thấy chuyện nhưng không nói mà làm theo lời căn dặn của cha, kết liên minh với Tống triều. Việc ký kết xong xuôi, Đả Lôi cũng liền lên đường trở về Mông Cổ. Ô, là Song Điêu, vậy là Quách Tĩnh An Đáp chắc cũng ở gần đây thôi. Hai người nghĩ Quách Tĩnh ở gần đây nên đi theo hai con điêu mà tới được Ngưu Gia thôn này. Khi tới chẳng thấy Quách Tĩnh đâu mà lại thấy Hoa Tranh đang trần dần ở đó. Hảo muội, muội có thấy Quách Tĩnh An Đáp không? Muội vẫn chưa tìm thấy huynh ấy. Dương Khang đứng sau hóng hớt, anh ta cũng có biết chút tiếng Mông Cổ nên khi nghe ba người nhắc đến Quách Tĩnh thì tỏ ra kinh ngạc. Tiếng An Đáp là chỉ huynh đệ, Quách Tĩnh và đám người Mông Cổ này lại thân thiết đến thế cơ à? Từ đằng xa lại vọng lên tiếng người ngựa huyên náo, thì ra đó là đám quân binh Tống triều đưa tiễn Đả Lôi. Bọn họ sau khi mất dấu thì cũng đã tìm được tới đây. Nhìn cảnh cờ xúy rợp trời, Dương Khang biết thân phận của Đả Lôi không nhỏ, anh ta chợt nhớ đến mình mà lòng thoáng buồn tiếc nuối. Chỉ mới hơn 10 ngày trước ta cũng là một vương tử uy phong, ấy vậy mà giờ đây thì chẳng còn ai thèm đếm xỉa đến nữa. Nhìn thần sắc của y thì chắc là còn chưa quên được cuộc sống xa hoa của hoàng tộc Hoàng Tôn rồi. Mục Niệm Từ nhìn thấy Dương Khang có thái độ ganh tị ra mặt thì trong lòng cũng đã biết được y đang nghĩ gì. Đám người Mông Cổ xì xào một hồi thì quyết định kéo nhau về nhà. Ba người rời đi thì đám quân binh cũng rời đi theo Tống Tiễn. Sao mình không thừa cơ hội giả kết giao với chúng rồi xin theo đi về phương Bắc, trên đường đi kiểu gì chả có cơ hội giết chúng. Nếu Mông Tống mà liên minh thì e rằng Kim Quốc không xong rồi quá. Muội tử, muội hãy đợi ta ở đây. Toàn tính thiệt hơn, Dương Khang bỏ Mục Niệm Từ ở lại, tức tốc đuổi theo ba người Đả Lôi. Mục Niệm Từ sớm biết không thể giữ được anh ta nên cũng chẳng thèm lên tiếng ngăn cản. Đoàn người chỉ vừa ra tới đầu thôn nên Dương Khang không khó để tiếp cận. Anh ta đang tính lên tiếng thì chợt nghe có tiếng chân người sau lưng. Quay đầu nhìn lại thì thấy có 5 đạo sĩ đang thủng thẳng đi tới. Những người này là Trường Xuân Từ Khưu Sứ Cơ, Đơn Dương Tử Mã Ngọc, đệ tử chân truyền của Khưu Sứ Cơ Doãn Chí Bình, Ngọc Dương Từ Khưu Sứ Nhất, Thanh Tịnh Tản Nhân Tôn Bất Nhị. Nhìn thấy bọn họ, Dương Khang như chuột thấy mèo vội cúi người hành lễ. Đệ tử bái kiến sư phụ cùng các vị tiền bối. Người tên là Hoàn Nhan Khang hay còn gọi là Dương Khang đó có đúng không? Khưu Sứ Cơ nghe chuyện về Dương Khang nên khi gặp y không muốn nhận là đệ tử mà buông lời móc mỉa. Sư phụ sắc mặt không ổn, ta phải lựa lời để cho ông ta yên lòng trước đã. Nếu không có sư phụ, Mã sư bá và Vương sư thúc chỉ điểm thì đệ tử đã đi sai đường mà nhận giặc làm cha rồi. Bây giờ đệ tử là họ Dương, hôm nay đệ tử cùng Mục Thế muội đã an táng cho cha mẹ ở địa gia. Hoàn Nhan Khang tinh danh có thừa, khi thấy Khưu Sứ Cơ tỏ thái độ thì liền lựa lời vuốt đuôi, hắn ta nắn nót từng lời phun ra không chút sai sót. Đúng như y nhận định, Khưu Sứ Cơ vừa nghe những lời này thì trong lòng lập tức mừng vui, sắc mặt ngữ khí cũng hiền hòa thấy rõ. Mục cô nương cũng ở đây sao? Vậy thì chúng ta hãy cùng tới đó nói chuyện phiếm đi. Thấy đám đạo sĩ không mời mà đến thì Mục Niệm Từ liền hành lễ chào hỏi bọn họ. Quái lạ, sao Khưu đạo trưởng cũng mò mặt đến đây vậy cả? Sư phụ, sao mọi người lại rồng rắn kéo đến đây chi vậy? Cùng một câu hỏi nhưng Hoàn Nhan Khang ở bên ngoài nên tiện hỏi dùm cho Quách Tĩnh luôn. Ngồi vào bàn yên vị, lúc này đám đạo sĩ mới bắt đầu kể lể. Thì ra Toàn Chân thất tử và đám Thảo Khấu Bành Liên Hồ có hẹn một trận sống mái vào rằm Trung Thu ở Gia Hưng Phủ. Giờ đã gần đến ngày hẹn nên Khưu Sứ Cơ mới hẹn tụ tập các thành viên Toàn Chân thất tử ở đây chờ buổi gặp mặt. Hai đứa tụi bay đã thành thân chưa? Dạ chưa ạ, hãy sớm thành thân đi cho nóng. Hay sẵn hôm nay ta ở đây ta làm chủ cho hai đứa tụi bay luôn nhé. Chả hiểu là Khưu Sứ Nhất có phải là thèm ăn cỗ uống rượu hay không mà vừa gặp đã hối sắp nhỏ cưới xin ngay được. Dương Khang khi nghe vậy thì chiều lòng mấy ông tướng này ngay. Xin theo lời sư phụ. Dương Khang nhanh nhảu như vậy nhưng người phối ngẫu của anh ta là Mục Niệm Từ lại có ý khác nên liền lên tiếng. Việc này con chưa thể quyết định ngay được đâu ạ. Ô hay, vậy cô nương nói thử xem có hợp lý không nào. Nghĩa phụ của con cũng là cha của huynh ấy đã bị Hoàn Nhan Hồng Liệt hại chết, nên chỉ khi nào báo thù xong con mới thành thân. Vừa chào oan gia vừa là giúp nước nhất cử lưỡng tiện, lời Mục Niệm Từ vừa nói ra làm Khưu Sứ Cơ hết sức tâm đắc, ông lập tức vỗ bàn tán dương. Lời của Mục cô nương thật đúng với ý của ta, Khang Nhi con nói xem có đúng không? Dương Khang biết nói ra là dở rồi nên chỉ nhăn răng ra cười chứ không hử gì. Lão gia xin hãy mở lòng mà cho chúng tôi xin một quan tiền. Cả đám đang nói chuyện lã chã thì chợt có hai bóng người tới xin tiền. Người đứng trước là Đồng Giang Đà chủ Lê Sinh, người đứng sau là Mộ Sinh sư Điệt từ Triệu Hưng. Hai người này đều là đệ tử của cái bang. Thì ra là bằng hữu Lê Sinh của cái bang. Lần trước ứng Lưu thị gia tử, họ đã cứu tiểu đồ Trình Giao ca, vẫn chưa có cơ hội cảm ơn.
ra là thanh tịnh tản nhân của toàn chân giáo. Thấy toàn là người quen, hai bên liền ập vào nhau thay phiên khấu đầu hành lễ túi bụi. Là Đà Cầu Bổng. Hai người cái bang khi quay sang hành lễ với Dương Khang thì không khỏi giật mình. Bọn họ mơ hồ khó hiểu nhưng vẫn bắt chéo tay thực hành thi lễ theo giáo trình của bổn bang. Dương Khang thấy lạ chẳng hiểu chuyện gì nên chỉ mỉm cười thi lễ đáp lại. Khưu Sứ Cơ cũng cảm thấy khó hiểu về thái độ của hai người này. Quái lạ, Lê Sinh là người có địa vị trong cái bang nhưng sao y lại có vẻ cung kính quá mức cần thiết với Khang Nhi như vậy nhỉ? Chúng tôi nghe các huynh đệ nói là có nhìn thấy pháp trượng của bang chủ ở Lâm An, thật là may mắn khi thấy nó ở đây. Xin hỏi các hạ có biết bang chủ của chúng tôi đang ở đâu không? Trước câu hỏi của Lê Sinh, Dương Khang ú ớ không biết trả lời thế nào cho thỏa. Triệu Hưng không hỏi mà khảo đã mau miệng phun ra ngay mấy câu. Nhạc Châu chi hội sắp đến rồi, Đông Lạc Giản trưởng lão đã lên đường vào 7 ngày trước. Rốt cuộc chuyện này là sao ta? Lẽ nào gậy trúc này? Dương Khang nghe hai người này nói thì trong lòng cảm thấy cây gậy của anh ta có gì đó khá hệ trọng. Đệ tử vì chuyện pháp trượng của bang chủ đã kéo dài thời gian khởi hành, xin hãy lên đường ngay cho kịp. Các đệ tử của bổn bang cũng đã lũ lượt kéo nhau lên đường hết rồi. Những vị đạo trưởng trong nhất thời cũng chưa biết vì sao Dương Khang lại kết duyên được với thiên hạ đệ nhất bang, trong lòng bọn họ cũng dấy lên vô số câu hỏi. Đệ tử có việc hệ trọng không thể đi cùng tôn sư ăn trung thu, xin sư phụ hãy thứ lỗi cho con. Dương Khang từ đầu đã muốn cắt đuôi đám đạo trưởng đa sự này, giờ đây có cớ rồi nên y liền túm lấy cơ hội này để rời đi. Nhìn con bây giờ vi sư thấy vui trong lòng rồi, thôi con hãy mau mắn lên đường đi cho kịp chợ. Khưu Sứ Cơ mở miệng không nói nhưng thấy Dương Khang tay cầm pháp bổng của thiên hạ đệ nhất bang thì lòng như trúng số. Nếu quả thật hắn có thể tạo dựng được bá nghiệp thì cái tệ danh đạo sĩ thối mà người đời hay nói sẽ chuyển thành thơm. Từ bên trong mật thất nhìn ra thấy bọn người bên ngoài thi lễ rối rắm chào bái biệt nhau mà Hoàng Dung lòng đầy lo âu. Pháp trượng của sư phụ rơi vào tay Dương Khang mất rồi, không biết sau này sẽ có chuyện gì xảy ra nữa đây. Đợi vết thương của ta ngậm miệng thì chúng ta sẽ đi tìm Khang đệ để đòi lại pháp trượng đó cho muội. E rằng không có dễ làm như nói đâu. Việc đã tẻ le đến nông nỗi này thì có lo nấy chưa lo nữa cũng không còn thay đổi được nữa. Hai người chẳng còn cách nào đành tiếp tục vận công tiếp tục liệu thương trước. Nhoằng cái đã qua 5 ngày, Quách Tĩnh trị thương chỉ còn 2 ngày nữa thì xong. Bên ngoài đám người Khưu Sứ Cơ ở lại trong quán rượu tá túc nói chuyện rôm rả. Nhờ có bọn họ mà Quách Tĩnh và Hoàng Dung ở trong mật thất lâu lâu hóng hớt cũng bớt cảnh nhạt nhẽo. Qua ngày thứ 6 thì Cơ Sâu hai người trong thất tử cũng đã mò mặt đến. Người đi trước là Quảng Ninh Từ Hách Đại Thông, người đi sau là Trường Sinh Từ Lưu Sử Huyền. Hai người tới đều có thần thái tiều tụy, thấy lạ mọi người liền bu tới hỏi han. Sắc mặt của hai người rất khó coi, là đã có chuyện gì sao? 3 ngày trước khi trên đường tới đây chúng tôi đã gặp Châu Sư Thúc. Ô, Châu Sư Thúc vẫn còn sống sao? Vậy thì hay quá rồi. Khưu Sứ Cơ sau khi nghe báo cáo biết Chu Sư Thúc còn sống thì vui mừng ra mặt. To be continued.